Tiếp tục liên quan đến cuộc xung đột ở Ukraine, theo một số nguồn tin, Mỹ chuẩn bị giao hệ thống phòng thủ cực kỳ hiện đại cho Ukraine. Đó là hệ thống gì và sẽ ảnh hưởng tới cục diện chiến trường ra sao? Cũng về quan hệ với Mỹ, Thứ trưởng Ngoại giao Nga vừa cho biết hai nước chưa có kế hoạch đàm phán trao đổi tù nhân tiếp theo. Trong khi đó, tòa án Mỹ mới đây đã truy tố nhiều công dân nước này và cả công dân Nga vì bí mật hợp tác với Nga. Tại điểm nóng khác ở châu Âu, phương Tây cảnh báo Serbia và Kosovo không leo thang thêm căng thẳng. Những vấn đề nổi cộm khác trên toàn cầu, Mỹ muốn đẩy mạnh quan hệ thương mại với châu Phi. Công ty Hà Lan có thể miễn cưỡng hạn chế xuất khẩu chip sang Trung Quốc. ADB hạ dự báo tăng trưởng kinh tế châu Á. Lần đầu tiên vòi rồng bụi được ghi lại âm thanh trên sao Hỏa. Tất cả sẽ có trong chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với bản tin Thời sự quốc tế ngày 14 tháng 12 và sau đây là những nội dung đáng chú ý có trong chương trình ngày hôm nay. Mỹ đang sắp xếp những bước cuối cùng của kế hoạch gửi hệ thống phòng thủ tên lửa tối tân Patriot tới Ukraine. Quyết định có thể được công bố ngay trong tuần này. Ba quan chức Hoa Kỳ vừa cho báo chí biết như vậy vào ngày 13 tháng 12. Ukraine đã yêu cầu các đối tác phương Tây cung cấp hệ thống phòng không, bao gồm cả Patriot do Mỹ sản xuất, để bảo vệ khỏi các cuộc oanh tạc bằng tên lửa của Nga nhắm vào cơ sở hạ tầng năng lượng. Các hệ thống phòng không lắp đặt trên mặt đất như Patriot do Raytheon Technology Corp chế tạo, chuyên dùng để đánh chặn các tên lửa đang bay tới. Patriot được coi là một trong những hệ thống phòng không tiên tiến nhất của Hoa Kỳ và thường bị thiếu nguồn cung do các đồng minh trên khắp thế giới đều muốn mua. Ông Alexander Vindman, một trung tá quân đội đã nghỉ hưu, người lãnh đạo chính sách về Ukraine tại Nhà Trắng dưới thời chính quyền Tổng thống Trump cho biết, điều đó rất có ý nghĩa. Những thứ này có khả năng đối phó với rất nhiều thách thức khác nhau mà Ukraine đang gặp phải, đặc biệt nếu Nga sở hữu tên lửa đạn đạo tầm ngắn từ Iran. Hai trong số các quan chức Mỹ phát biểu với điều kiện giấu tên cho biết thông báo có thể được đưa ra sớm nhất vào ngày 15 tháng 12, nhưng đang chờ sự chấp thuận từ Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin và Tổng thống Joe Biden. Không có bình luận từ các quan chức Ukraine, nhưng Kiev đã tổ chức nhiều cuộc đàm phán cấp cao vào ngày 13 tháng 12 với Mỹ, theo văn phòng Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky. Một trong các quan chức cho biết lực lượng Ukraine có thể sẽ được huấn luyện ở Đức trước khi Patriot gửi đến. Quá trình đào tạo có thể kéo dài vài tháng. Các thông tin chi tiết như phiên bản của hệ thống Patriot, tầm bắn hay số lượng đơn vị sẽ được triển khai đều được giữ bí mật. Không rõ liệu Hoa Kỳ có hạn chế tầm bắn của Patriot hay không. Washington đã hạn chế tầm bắn của hệ thống pháo binh cơ động HIMARS để ngăn chặn việc tấn công vào lãnh thổ Nga. Cựu Tổng thống Nga Dmitry Medvedev đã cảnh báo NATO không nên cung cấp cho Ukraine hệ thống phòng thủ tên lửa Patriot. Moscow coi động thái này là một sự leo thang xung đột. Lầu Năm Góc cho biết, việc Nga gia tăng các cuộc tấn công bằng tên lửa gần đây ở Ukraine một phần làm cạn kiệt hệ thống phòng không của Kiev để Nga có thể kiểm soát bầu trời. Do đó, Hoa Kỳ và đồng minh đã cung cấp thêm hệ thống phòng không cho Ukraine, từ các hệ thống thời Liên Xô cho đến các hệ thống hiện đại hơn của phương Tây. Patriot thường được sử dụng để chống lại các mối đe dọa như máy bay, tên lửa hành trình và tên lửa đạn đạo. Chúng thường bao gồm các bệ phóng cùng với các radar và nhiều phương tiện hỗ trợ khác. Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryzhbakov cho biết vào thứ Ba ngày 13 tháng 12, nước này chưa có lịch trình tiếp theo về việc đàm phán với Hoa Kỳ liên quan tới trao đổi tù nhân sau cuộc trao đổi vào tuần trước. Ông đưa ra bình luận để trả lời phát biểu của Cố vấn An ninh Quốc gia Hoa Kỳ Jake Sullivan khi nói với các phóng viên vào ngày 12 tháng 12 rằng Washington dự kiến có một cuộc đối thoại với Moscow trong tuần này về trường hợp của cựu quân nhân Paul Whelan, một người Mỹ đang thụ án 16 năm ở Nga vì tội gián điệp. Interfax dẫn lời Thứ trưởng Ryzhbakov nói, tôi không biết họ đang nghĩ gì. Như Tổng thống Putin đã nói, chúng tôi có một bộ phận giải quyết vấn đề này. Theo thông tin của tôi, hiện không có liên hệ nào về chủ đề này thông qua các đường dây ngoại giao mà tôi biết. Nga trước đây thông báo, các liên hệ với Hoa Kỳ về việc trao đổi tù nhân được thực hiện bởi cơ quan tình báo hai nước. Ông Whelan không được đưa vào cuộc trao đổi tù nhân tuần trước khi Nga trả tự do cho ngôi sao bóng rổ Brittney Griner, người đang thụ án 9 năm tù, để đổi lấy Viktor Bout, một người Nga bị bắt vì tội buôn bán vũ khí. Washington nói rằng Whelan bị bỏ tù oan và quyết tâm đưa ông ấy về nhà. Các nhà ngoại giao Nga và Hoa Kỳ đã gặp nhau tại Istanbul vào tuần trước để thảo luận về một số vấn đề trong mối quan hệ hai nước. Ông Ryzhbakov nói các cuộc tham vấn rất hữu ích, nhưng không có tiến triển nào về các vấn đề thực chất như thị thực và công tác lãnh sự. Tuần trước,
Nga cho biết 30 nhân viên đại sứ quán của họ sẽ phải rời Hoa Kỳ vào ngày 1 tháng 1 năm 2023 do hạn chế vì thị thực. Ông Ryzhbakov khẳng định Nga sẽ đáp trả việc này. Ông cũng cho biết hai nước sẽ tiếp tục đàm phán về các vấn đề còn tranh cãi trong năm tới. Mỹ hôm thứ Ba ngày 13 tháng 12 đã công bố bản cáo trạng gồm 16 tội danh, buộc tội 5 công dân Nga và 2 công dân Hoa Kỳ với âm mưu mua sắm và rửa tiền thay mặt cho chính phủ Nga. Trong số những người bị truy tố có một sĩ quan cơ quan an ninh Liên bang Nga FSB. Các bị cáo đã âm mưu có được công nghệ quân sự từ các công ty Hoa Kỳ và chuyển về Nga, đồng thời buôn lậu đạn súng trường bắn tỉa. Điều này vi phạm lệnh trừng phạt của Hoa Kỳ áp đặt vào đầu năm nay. Trong số những người bị buộc tội có Yevgeny Grinin, 44 tuổi, Alexei Ippolitov, 57 tuổi và Svetlana Skvortsova, 41 tuổi, tất cả đều ở Moscow. Boris Lipsitz, 52 tuổi và Vadim Konoshenov, 48 tuổi, cả hai ở Saint Petersburg. Hai người Mỹ là Alexei Bremen, 35 tuổi, đến từ New Hampshire và Vadim Yemolenko, 41 tuổi, đến từ New Jersey. Bremen và Yemolenko đã bị phía Mỹ bắt, trong khi Konoshenov, một sĩ quan FSB bị nghi ngờ, bị bắt ở Estonia vào ngày 6 tháng 12 và sẽ trải qua thủ tục dẫn độ sang Mỹ. Những người còn lại chưa bị bắt. Phía Mỹ cho rằng các bị cáo đã mua và xuất khẩu bất hợp pháp linh kiện điện tử có độ nhạy cảm cao. Một trong số đó có thể được sử dụng để phát triển vũ khí hạt nhân, vũ khí siêu thanh, điện toán lượng tử và các ứng dụng quân sự khác. Nga chưa đưa ra bình luận về những bản cáo trạng này của phía Mỹ. Các đặc phái viên của Liên minh châu Âu và Hoa Kỳ mới đây đã kêu gọi Kosovo và Serbia giữ bình tĩnh, không gây thêm căng thẳng khi một cuộc khủng hoảng sắc tộc đang diễn ra ở phía bắc Kosovo, nơi người Serbia địa phương đã dựng rào chắn để ngăn chặn sự di chuyển của cảnh sát. Người Serbia ở phía bắc Kosovo đã chặn các con đường chính và đấu súng với cảnh sát trong bối cảnh căng thẳng gia tăng giữa chính quyền và người thiểu số Serbia. Khoảng 50.000 người Serbia sống ở phía bắc Kosovo từ chối công nhận chính quyền ở Pristina và muốn sáp nhập vào Serbia. Ngày 13 tháng 12 đánh dấu ngày phong tỏa thứ tư và người biểu tình không có dấu hiệu cho thấy họ sẽ gỡ bỏ những xe tải chở đầy sỏi và các máy bóc hạng nặng khác khỏi những con đường phố chính. Sau khi gặp Thủ tướng Kosovo Albin Kurti, đặc phái viên Hoa Kỳ tại Ban Căng là ông Gabriel Escobar cho biết ông yêu cầu mọi người giữ bình tĩnh với tiếp tục đối thoại. Kosovo tuyên bố độc lập khỏi Serbia vào năm 2008, nhưng Belgrade từ chối công nhận tư cách nhà nước của họ. Tuy nhiên, EU đang làm trung gian đàm phán để bình thường hóa quan hệ và Brussels đã đưa ra một kế hoạch. Hôm thứ Ba ngày 13 tháng 12, binh sĩ NATO và sĩ quan cảnh sát EU trên xe bọc thép đã tuần tra gần rào chắn ở làng Rude gần thị trấn Mitrovica, trong khi ở phía bên kia, người Serbia địa phương đang đốt củi để giữ ấm khi nhiệt độ xuống dưới 0 độ C, kèm theo tuyết rơi. Đại diện thương mại Hoa Kỳ Catherine Tai mới đây cho biết chương trình miễn một phần thuế đối với gần 40 quốc gia châu Phi của Mỹ đã tồn tại 22 năm, hiện không còn đủ để thúc đẩy sự phát triển quan hệ song phương và cải thiện đầu tư. Bà Tai, sau cuộc gặp với các đối tác châu Phi khi bắt đầu hội nghị thượng đỉnh ở Hoa Kỳ, châu Phi ở Washington, cho biết đạo luật cơ hội và tăng trưởng châu Phi AGOA cần phải cải tiến để thúc đẩy tăng trưởng công bằng và bền vững hơn. Bà nói, chúng tôi muốn hợp tác cùng châu Phi mạnh mẽ hơn để thúc đẩy lợi ích kinh tế cho các nhà đầu tư và cho người dân châu Phi, cũng như tạo niềm tin lớn hơn giữa hai phía. Trước đó bà Tai nói với các bộ trưởng từ châu Phi rằng bà muốn tiến hành một cuộc đánh giá trung thực về AGOA, vốn dùng để củng cố thương mại giữa Hoa Kỳ và châu Phi trong hơn 2 thập kỷ. AGOA được ban hành lần đầu tiên vào năm 2000 để thúc đẩy cải cách tăng trưởng, phát triển và quản trị doanh nghiệp ở châu Phi, sẽ hết hạn vào ngày 30 tháng 9 năm 2025. Chương trình cũng yêu cầu các bước như loại bỏ rào cản đối với thương mại và đầu tư từ Hoa Kỳ. Bà Tai nói phía Mỹ quan tâm đến việc thảo luận cách thức có thể cải thiện AGOA, đặc biệt là ở các quốc gia nhỏ và kém phát triển, cũng như đảm bảo lợi ích của chương trình đến được với tất cả tầng lớp xã hội. Nghiên cứu từ viện Brookings năm ngoái cho thấy chỉ khoảng một nửa số quốc gia châu Phi đủ điều kiện để tham gia AGOA. Bà Tai cho biết thêm, thế giới đã rất khác so với những năm đầu tiên của AGOA, như hậu quả từ đại dịch COVID-19 và cuộc xung đột ở Ukraine đã phơi bày sự mong manh của các chuỗi cung ứng cùng với cuộc khủng hoảng khí hậu ngày càng trầm trọng. AGOA được đưa ra như một lời hứa về bước đệm để giải quyết các thách thức khu vực và toàn cầu, đặc biệt là với dân số trẻ và khó khăn của giới doanh nhân châu Phi. Trong số những bên hưởng lợi lớn nhất từ AGOA có các nhà xuất khẩu dầu mỏ Nigeria và Angola, cũng như nền kinh tế lớn nhất khu vực là Nam Phi. Kenya
Quốc gia phụ thuộc vào AGOA để xuất khẩu hàng may mặc ngày càng tăng sang Hoa Kỳ đã tham gia các cuộc đối thoại đầu tư và thương mại phi thuế quan với Washington. Điều này có thể dẫn đến các cuộc đàm phán thương mại toàn diện hơn. Giám đốc điều hành của ASML Holding, nhà sản xuất thiết bị bán dẫn hàng đầu của Hà Lan hôm thứ Ba ngày 13 tháng 12, đã đặt câu hỏi liệu Hoa Kỳ gây áp lực với Hà Lan để áp dụng các quy tắc hạn chế xuất khẩu chip sang Trung Quốc có hợp lý hay không. Giám đốc điều hành Peter Wenick cho biết trong một cuộc phỏng vấn với báo chí, có thể họ nghĩ chúng tôi nên bàn bạc với nhau, nhưng ASML đã hy sinh trong quá khứ rồi. Ông giải thích sau áp lực của Hoa Kỳ, chính phủ Hà Lan đã hạn chế ASML xuất khẩu linh kiện sản xuất chip sang Trung Quốc kể từ năm 2019. Điều mà ông nói mang lại lợi ích cho các công ty Hoa Kỳ có công nghệ thay thế. Ông thông tin, trong khi 15% doanh số bán hàng của ASML là ở Trung Quốc, thì với các nhà cung cấp thiết bị chip của Mỹ, con số này là 25 hoặc đôi khi hơn 30%. Chính quyền Tổng thống Biden đã ban hành các quy tắc hạn chế xuất khẩu mới cho các công ty chip Hoa Kỳ vào tháng 10 nhằm giảm khả năng sản xuất chip tiên tiến của Trung Quốc để chậm tiến bộ quân sự và công nghệ của họ. Washington đang thúc giục Hà Lan, Nhật Bản và các quốc gia khác áp dụng quy tắc tương tự. Bộ trưởng Thương mại Hà Lan xác nhận các cuộc đàm phán đang diễn ra. Ngân hàng Phát triển châu Á ADB vừa cắt giảm dự báo tăng trưởng tại các nền kinh tế châu Á trong năm nay và năm tới, khi khu vực đối mặt với những thách thức dai dẳng từ cuộc xung đột Nga-Ukraine, chính sách Covid-19 của Trung Quốc và nền kinh tế toàn cầu chậm lại. Trong phần bổ sung của báo cáo triển vọng phát triển châu Á, ADB nói họ dự đoán tăng trưởng năm 2022 ở châu Á sẽ chậm lại ở mức 4,2%, giảm nhẹ so với dự báo 4,3% hồi tháng 9 và đánh dấu lần thứ 5 dự đoán bị hạ. Trong năm tới, châu Á được dự đoán sẽ tăng trưởng 4,6%, chậm hơn so với dự báo trước, đó là 4,9%. Trong báo cáo của ADB có đoạn, sự phục hồi ở châu Á dự kiến sẽ tiếp tục, nhưng bị chậm lại vì nhiều nguyên nhân khác nhau. Tăng trưởng của Trung Quốc được dự báo 3% trong năm nay và 4,3% trong năm tới, yếu hơn so với dự báo trước đó của ADB là 3,3% và 4,5% tương ứng. Lý do hoạt động kinh tế ở Trung Quốc vẫn bị cản trở bởi các đợt bùng phát Covid-19 lẻ tẻ, các hạn chế phòng chống dịch bệnh và thị trường bất động sản ảm đạm. Một số nghiên cứu mới của NASA công bố hôm 13 tháng 12 cho thấy âm thanh của vòi rồng bụi trên sao Hỏa đã lần đầu tiên được nghe thấy khi một cơn bão quét qua tàu thăm dò Perseverance. Nhà nghiên cứu Naomi Murdoch của NASA nói với AFP, chúng tôi rất vui khi micro của xe thám hiểm đã thu được tiếng ồn do vòi rồng bụi tạo ra. Các nhà nghiên cứu hy vọng đoạn ghi âm sẽ giúp hiểu rõ hơn về thời tiết và khí hậu trên sao Hỏa, bao gồm cả việc bề mặt khô cằn và bầu khí quyển mỏng của nó có thể đã từng hỗ trợ cho sự sống như thế nào. Phổ biến trên sao Hỏa, vòi rồng bụi là những cơn lốc ngắn hình vòi rồng chứa đầy bụi được hình thành khi có sự khác biệt lớn giữa nhiệt độ mặt đất và không khí. Chúng khá là phổ biến trong miệng núi lửa Zero, nơi xe tự hành Perseverance đã hoạt động từ tháng 2 năm 2021. Nhưng trước đây chưa bao giờ ghi được âm thanh này. Tình cờ vào ngày 27 tháng 9 năm 2021, một vòi rồng bụi cao 118 m, rộng 25 m đã lướt qua xe tự hành. Lần này micro của xe tự hành trước đó đã ghi lại những âm thanh đầu tiên từ bề mặt sao Hỏa, đã bắt được những âm thanh trên. Tiến sĩ Murdoch, nhà nghiên cứu hành tinh tại Viện Nghiên cứu Vũ trụ của Pháp cho biết, chúng tôi nghe thấy tiếng gió liên quan đến vòi rồng bụi vào lúc nó đến, sau đó không nghe gì cả vì xe tự hành đang ở tâm của cơn xoáy. Sau đó âm thanh trở lại khi vòi rồng bụi chuẩn bị lướt qua. Những âm thanh này sẽ giúp các nhà nghiên cứu đếm số lượng hạt để tìm hiểu cấu trúc của cơn lốc. Tiến sĩ Murdoch cho biết thêm, những cơn lốc này đi qua và hút bụi, làm sạch các tấm pin trời của xe tự hành. Ông Sylvestre Maurice, một nhà khoa học hành tinh và đồng tác giả của nghiên cứu được công bố trên tạp chí Natural Communication cho biết, việc phân tích bụi giúp khám phá sự tương tác giữa mặt đất và bầu khí quyển cực mỏng của sao Hỏa. Tiến sĩ Maurice, người cũng làm việc trong dự án, nói thêm rằng bầu khí quyển của sao Hỏa dày hơn nhiều trong hàng tỷ năm trước. Điều này cho phép nước ở dạng lỏng để duy trì sự sống. Ông nói tiếp, bạn có thể nghĩ rằng việc nghiên cứu khí hậu sao Hỏa ngày nay không liên quan đến việc tìm dấu vết sự sống từ hàng tỷ năm trước, nhưng nó là một phần tổng thể, bởi vì lịch sử của sao Hỏa là một trong những nơi biến đổi khí hậu khắc nghiệt, từ một hành tinh nóng ẩm thành một hành tinh hoàn toàn khô cằn và lạnh giá. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin ngày hôm nay. Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.